Không biết là mọi người có cái sở thích quá gì giống mình không, đó là khi mà đi ngoài đường thì nhìn thấy ai mà bỏ cây thì mình có xu hướng thích lượm về để chăm sóc nó lại. Nó giống như mình cứu được một cái cây, mình cảm thấy rất là vui. Ngoài ra thì mình cũng có cái sở thích là hay đi lang thang vào những cái vùng mà khu vực gần bờ sông, rồi những khu vực mà gần rừng, lượm lặt những cái cây xung quanh cái khu vực mình đang sống để mang về trồng. Đa phần những cái cây mình lượm về là những cái cây mà chẳng có ai trồng hết, hoặc là ít người quan tâm. Thì thường thường những cái cây ven đường mình hay nhặt về, mình cũng không có biết nó là cây gì đâu. Sau đó mình về bắt đầu, hoặc là trong quá trình mà mình đi lang thang mình tìm thì bắt đầu mình mới tìm hiểu cái cây đó nó có cái công dụng gì. Mỗi lần mà tìm ra được một cái cây mà nó có một cái công dụng gì đó thì mình cảm thấy rất là vui. Nó làm cho mình có thêm cái kiến thức về nhiều loại cây khác nhau. Ngày nay thì mình quan sát và để ý thấy xung quanh mình đầy rẫy những nghịch lý. Thay vì trân trọng vẻ đẹp tự nhiên thì mình thấy xuất hiện nhiều cuộc đua săn lùng những cái thứ hiếm hoi, khó trồng, rồi uốn nắn cây theo những cái hình thù kỳ dị. Mình nghĩ là có thể xuất phát từ những cái mong muốn thể hiện cá tính riêng, hoặc là đơn giản là để thỏa mãn cái sở thích sưu tầm đồ độc. Tuy nhiên thì mình nghĩ là cây mà uốn nắn quá mức thì có thể ảnh hưởng tới sức khỏe và sự phát triển tự nhiên. Nhìn những cái cây uốn lượn rồi rồng phượng, rồi hay là những cái tán lá được cắt tỉa cầu kỳ thì mình thấy nó mất đi cái vẻ đẹp tự nhiên của cây cối. Mình nghĩ là đâu cần phải gượng ép bằng những cái kỹ thuật cầu kỳ thì cây nó mới đẹp. Ngày xưa thì mình thấy ít ai trồng dương sĩ hay là trầu bà làm cảnh, vì nó mọc hoang đầy đường và nó không có hiếm. Giờ đây thì những cái loại cây đó lại trở nên phổ biến và ngày càng trở nên bình dân hơn. Không lẽ vẻ đẹp của cây cối thì chỉ được đánh giá qua cái độ hiếm của nó, hay là qua cái sự cầu kỳ trong cái cách trồng trọt? Mình nghĩ cây nó cũng có tâm hồn, và nó cũng muốn được tự do phát triển theo cách của riêng nó. Có khi mai mốt đây, khi mà những cái cây dại bây giờ trở nên hiếm hoi hơn, thì con người có khi lại ráo riết rồi săn lùng chúng để về làm cảnh. Mình thì không nhìn thấy cái vẻ đẹp nào trong cái hiếm gượng ép đó. Mình thích nhìn thấy cái sự tự do của cây nhiều hơn. Mình nghĩ cho dù xu hướng ham mê cái hiếm có thịnh hành đến đâu đi chăng nữa thì mình vẫn tin rằng vẻ đẹp tự nhiên sẽ có cái sức hút riêng của nó, bởi nó là cái vẻ đẹp của sự chân thực, là cái sự hòa quyện giữa con người và thiên nhiên. Và mình nghĩ giá trị vĩnh cửu đó mới là giá trị chúng ta cần gìn giữ. Hôm nay mình cùng quay trở lại trung tâm thành phố Phan Rang, xem cái khu rừng mini của mình như nào rồi nha. Trước khi mà mình xem thì mời mọi người cùng quay trở lại quá khứ để mình xem nó hình thành như thế nào. Nhìn ngập hả? Hai cú phân bò kinh khủng này. Hai cái này không cái đèn. Cái này mỏng tay đen hết trơn. Còn ở dưới mỏng đơn hết á, đỏ với đen gì á. Nói lại cây 400 kìa. 400. Rồi
Rồi cái này sự quân tử. Đất luôn. Tại ngày xưa cái nền này là nó bằng xi măng, nền xi măng người ta xây nhà tới sát cái xuống tới ngay chỗ cái đó, cái cổng nhỏ đi ra đó, đó. Xây nhà tới đó là chỗ chỉ có đằng sau là cát không thôi. Mà bây giờ là đợt đó mình mua 4 khối đất đổ vô, làm hết mấy cái ranh này phải mua đất đổ vô. Bên này là gần như cái chỗ này nó gần như nó không có đất luôn. Nó chỉ là cái rãnh nhỏ thôi. Mà mình ngày xưa mình đổ một cái lớp phân bò với đất lên. Sau đó là ban đầu đất nó cũng không có khó mọc. Sau một thời gian bắt đầu sinh khối nè, sinh khối thường xuyên. Xong rồi bắt đầu là cái bây giờ là gần như cái này là mình không có bón phân gì luôn, chỉ có cái lớp phân bò đầu tiên làm bước đệm thôi. Bây giờ sinh khối với lại để tưới tự động. Giờ cái gốc của cây hoa giấy nó to, chắc bằng phải hơn nửa cổ tay mình này, to cỡ này. Ở bên này là cái gốc nho dại cũng vậy. Bắt đầu trong quá trình mà phân hủy cái rác này từ từ ra. Ngày xưa cũng bón thêm rác thải nhà bếp này. Cái gốc nho này cũng tương đối to. Này là gốc nho dại này, ngày xưa là quá trình mà trồng bắt đầu nó bị mất cái mắt ghép, nó bị gãy mấy cái mắt ghép. Xong rồi nhà bên cạnh họ xây thì nó đổ xà bần xuống nè, mấy cái xà bần thừa này. Là nó hạn chế bớt cái sự sống của nó tương đối khỏe. Mà gần như không có đất, chỉ có sinh khối ở đây tạo thường xuyên, chứng tỏ cái sự vi diệu của nó vẫn có hoa như thường. Chỗ này vậy nè, đây cây sữa quân tử này. Sữa cái gốc ở đây, bên kia có một gốc tương đối khỏe. Cái này, cái vườn này nó là một cái vườn rừng mini, mặc dù không có cái cây thân gỗ nhưng mà bản thân nó có rất là nhiều hoa, cho nên là ong về nhiều lắm. Buổi sáng sớm nó ong về nhiều. Sữa quân tử tới mùa nó cũng hút ong về. Bắt đầu là nó sẽ tự cân bằng. Nhìn cái lớp đất này nè, cái lớp đất này là biết này. Ở đây là không có bón phân gì hết. Cái chỗ này, cái lớp đất này chỉ khoảng 20 phân thôi. Nhìn xung quanh là lá cây không thôi, không có gì hết. Mà bắt đầu nhìn thấy cái nó bón từng cục này, bón cục nhỏ này. Nè, bón nó nè, bọn giun nó ăn. Bón nó là dưới đây bây giờ đào lên rất là nhiều giun luôn. Cây ở đây cắm xuống rồi nó tự lên, nó tốt hơn nhiều. Và ngày xưa lúc mà cái gốc sữa quân tử chưa lên đó là trồng một cái gốc bưởi với lại một cái gốc chanh này. Bây giờ sữa quân tử nó lên rậm rạp luôn rồi. Ngày xưa cái con mẹ bí nó sống ở đây nè, sau rồi giờ sữa quân tử nó lên rậm rạp, nó bắt đầu là cái chanh với cây bưởi này nó không có nắng, nó không hòa hợp được. Sắp tới mình sẽ đào hai cây này ra, di chuyển hai bạn này ra sau, nó có nắng nó mới khỏe được. Chỉ có cái cây sabo này là nó thực sự nó không tốt như mình nghĩ. Có nhiều đợt nó ra hoa nhiều lắm mà nó không có đậu trái nữa. Có thể là vẫn còn thiếu chất dinh dưỡng, bởi vì thực ra ở đất dưới đây cũng chỉ có khoảng chừng 40 phân thôi. Mà ngày xưa do cái nền bê tông của cái này không thể nào đục được, cho nên là mình mới phải làm theo cái giải pháp này. Chứ ngày xưa là cái nhà này là xây hết đất, xây tới cái mép nữa này.
theo thời gian đó là chỉ có đằng sau này, nhưng mà cái đằng sau này nó cũng là xà bần với cát không à. Có đúng một cái cây, ngày xưa có đúng một cái cây ở đây mà mình chặt nó rồi. Cây đó nó mọc lá nhiều. Đây giờ có hôm bữa trồng mấy gốc chuối bứng này nè. Chúng có loại chuối này là cái chuối mà anh lấy cái trái để luộc, cái đu đủ trồng từ hạt. Trái lúc liễu thôi mà đâu có cần phải chăm gì đâu. Nước không à. Bên này ngày xưa bỏ cái đống phân bò, bây giờ bà bí bà mọc quá trời luôn. Như một cái vườn rừng mini. Bình thường phân rang giấc này, cái mùa này ở khu vực miền Trung rất là nóng, mà ở chỗ này nó có một cái vị khí hậu nó rất là tuyệt vời. Ở đây ngồi rất là mát mà không cần phải máy lạnh hay gì hết. Mắc cái võng ngủ, chỉ cần đi ngoài đường vô là đi vô đây là cảm nhận một cái bầu không khí hoàn toàn khác. Ngoài đường thì rất là nắng, nhưng mà chỉ cần bước vô đây là nó mát rượi luôn. Mà ở ngay trung tâm thành phố như này mà có một cái không gian như thế này thì thực sự là nó còn quan trọng hơn là một cái ngôi nhà quá lớn mà phải sử dụng máy lạnh hàng ngày, vừa tốn điện mà vừa không có tốt cho sức khỏe. Đẹp không? Quá trời ok. Mà toàn là cây, xung quanh đây là cây, một số cây là toàn là cây mình trồng trong một cái diện tích rất là nhỏ, đất rất là ngắn, rất là nông. Chẳng như cây này mình không muốn nó xấu, mình phải bao xung quanh bằng gạch thẻ mình xếp này. Bên này cũng vậy này. Ở bên trong là thực ra là vận dụng cái chậu nhựa thôi. Đây nè, mình nhìn thấy nó nhựa là mình thấy nó hơi khó chịu. Cũng không phải anti nhựa, nhưng mà nhìn nhựa là hơi khó chịu. Xung quanh đây là bỏ lá cây thôi chứ đâu có nhiều. Có hệ thống tưới này, tưới đã giọt. Thì cái giấc ở đây, cái giấc mình tưới là từ 4 giờ rưỡi đến 5 giờ sáng. Cái giấc này nước nó đang mặn do ít người dùng, cho nên là áp lực nước nó đủ cho cả cái khu vườn mini này. Một tuần mình tưới 3 lần. Giấc nắng thì một tuần tưới 6-7 ngày luôn, nhưng mà giấc này bắt đầu đỡ hơn rồi, để giảm bớt tiền nước. Tiền nước ở đây thì khoảng, nếu mà mình tưới full luôn 6-7 ngày thì mất khoảng hơn 120.000 tiền nước. Còn nếu mà tưới 3 ngày thì chỉ tốn một nửa thôi, 60-70. Một lần tưới là nửa tiếng, đi hết khu vườn này luôn. Nó cứ xanh mát vậy miết thôi. 60-70 một tháng cho cả năm luôn đây thì một năm chưa tới 1 triệu. Cho cái việc là thay vì sử dụng máy lạnh thì vẫn ok hơn nhiều, đúng không? Đằng sau này thì ong rồi mọi thứ nó chưa thể cân bằng bằng một cái khu rừng được, nhưng mà tương đối là nó tự sinh tự diệt. Mình không phải làm gì, không phải bón phân NPK hay là không phải làm gì ra. Lá cây thì rụng ở dưới sàn thì cứ để nguyên như vậy, và mình ngồi dưới bóng mát rồi dưới tán cây mình rất là thích, rất là dễ chịu. Nó giống như một cái vườn rừng mini trong thành phố vậy. Rồi phía trước này thì cũng chưa có cân bằng. Phía trước này thì ngày xưa mình cũng bỏ gần như là hết cái nhà này, đập hết. Sau này là đang trồng ở phía trước này thì không thể cân bằng được, nó nắng nhiều quá. Vì đằng trước này chỉ có đang cầu cho cây hoa giấy nè, nó sẽ lớn dần, nó lớn lên sau này bắt đầu nó sẽ bám hết khu này, nhưng mà đất nó cạn quá. Mình đang chờ thời gian tới mình sẽ xây thêm 1-2 cái bậc thềm lên cao lên nữa, để có thể có nhiều diện tích cho em nó sống hơn. Còn bên này mình nối dây để trồng trầu bà bình thường thôi. Đây này, trồng trầu bà rồi cho nó bám theo, nó đi theo cái đường thẳng nhìn cái tường nó sẽ mát. Bên này thì có anh nhà sát bên, anh cũng trồng trầu bà. Đây thì có một cây sữa quân tử, không biết nó lên hồi nào luôn á. Và cái ranh này mình cũng xây, mình làm thêm cây xung quanh nữa. Trước này thì có một cái không gian rộng như này thì cũng có thể đậu xe ô tô được rồi. Ở đằng trước này thì là rất là thoải mái. Nếu mà đằng sau trời nắng thì còn cái mái tôn nữa, trời mưa thì ở trước này cũng thoải mái. Còn nếu mà giấc nắng thì ra đằng sau. Cây cũng tương đối. Ở đây trồng mấy cái cây trên Đà Lạt mang xuống chết hết. Chủ yếu là phải trồng cây ở địa phương. Trầu bà này nó khỏe, cây lưỡi hổ cũng khỏe. Rồi bên này thì cũng những cái giống cây ở địa phương luôn. Đẹp nhiều.